Kênh Chiến sự Biển Đông kính chào quý vị khán giả. Trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin AFP, Tổng thống Philippines Duterte cho rằng Trung Quốc sẽ tìm cách xây dựng đảo nhân tạo tại bãi cạn Sapporo, đồng thời nhấn mạnh đây là hành động không thể chấp nhận được tại tuyến đường biển có nhiều tranh chấp này. Bắc Kinh đã xây dựng hàng loạt đảo nhân tạo trên các rạn san hô và đá ngầm ở quần đảo Trường Sa, đồng thời lắp đặt ở đó một số thiết bị quân sự lớn. Giới phân tích cho rằng việc triển khai các thiết bị tương tự trên bãi cạn Sapporo có thể cho phép Trung Quốc nắm được quyền kiểm soát quân sự hiệu quả tại vùng biển này, điều mà Mỹ được cho là sẽ không thể chấp nhận được. Tổng thống Philippines Duterte tức giận nói Trung Quốc đã đi quá giới hạn, họ đã chiếm đóng 3 hòn đảo tại đây và họ đang tìm cách có được Sapporo. Điều này với chúng tôi là không thể chấp nhận được. Nếu chúng tôi khoanh tay đứng nhìn, họ sẽ tiếp tục xây dựng. Điều này gây ra nhiều quan ngại hơn so với những gì đã diễn ra tại đảo Chữ Thập. Bởi bãi cạn Sapporo ở rất gần chúng tôi, đá Chữ Thập cũng là nơi Philippines tuyên bố chủ quyền song hiện đang bị Trung Quốc chiếm giữ và xây dựng trên đó một hòn đảo nhân tạo. Với vị trí địa lý đặc biệt, một tiền đồn quân sự khác trên bãi cạn Sapporo có thể giúp Trung Quốc hoàn thành bước đi cuối cùng trong việc đảm bảo quyền kiểm soát khu vực này. Việc xây dựng tại đây một tiền đồn quân sự cho phép Trung Quốc dễ dàng triển khai các máy bay chiến đấu và tên lửa trong phạm vi đủ sức thách thức các lực lượng của quân đội Mỹ đồn trú ở Philippines. Bãi cạn Sapporo nằm ở cửa ngõ Biển Đông, bởi vậy sự hiện diện của một tiền đồn quân sự ở đây đồng nghĩa việc Trung Quốc có thể ngăn chặn các quốc gia khác sử dụng tuyến đường biển trọng yếu này. Tổng thống Philippines Duterte buộc tội hoạt động cải tạo và xây dựng đảo nhân tạo trái phép của Trung Quốc là nhằm quyền kiểm soát Biển Đông theo các tuyên bố họ đưa ra. Ông nói đó có thể là chiến lược của họ nhằm chống lại mọi quốc gia tiến vào Biển Đông, bởi họ coi Biển Đông là ao nhà. Chính quyền của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump từng cho biết sẽ phản đối mọi nỗ lực từ phía Trung Quốc nhằm thúc đẩy quyền kiểm soát khu vực này. Ông Trump sẽ triển khai quân đông khu vực và bao vây khu vực mà Trung Quốc đang chiếm giữ, một hành động được xem là gây chiến. Tuy nhiên, Tổng thống Philippines Duterte cho rằng tuyên bố của ông Donald Trump cũng rất đáng lo ngại, bởi Philippines sẽ trở thành một chiến trường nếu xung đột nổ ra giữa hai cường quốc này. Ông cũng nói thêm rằng Trung Quốc đã tìm cách xây đảo trên bãi cạn Sapporo từ năm ngoái, song chính những cảnh báo từ Mỹ đã khiến họ chùn bước. Tổng thống Duterte nói, người Mỹ chính là giới hạn đỏ. Nếu chúng tôi có một lực lượng mạnh hiện diện tại Biển Đông, chúng tôi có thể ngăn chặn Trung Quốc, song chúng tôi không có. Tôi hy vọng rằng trong tương lai, giới chức Bắc Kinh có thể thừa nhận một thực tế là bãi cạn Sapporo thuộc về chúng tôi, đó chỉ là một hy vọng, song ai mà biết được. Ông Duterte cho biết Philippines sẽ sớm sửa chữa đường băng và nâng cấp mở rộng doanh trại cho lực lượng lính thủy đánh bộ trên đảo Thị Tứ, đồng thời lên kế hoạch tới thăm căn cứ này. Ông cho biết Manila sẽ nỗ lực kiểm soát các tranh chấp trên biển, trong khi vẫn tiếp tục thúc đẩy hợp tác với Bắc Kinh trong nhiều việc như tuần tra trong các biển tại vùng biển phía nam Philippines. Trò chơi hai mặt của Indonesia đối với Trung Quốc sẽ gây nguy hiểm cho nước này, thay vì có thể giúp Indonesia tránh hoặc vượt qua những thách thức do Trung Quốc gây ra. Tình hình Biển Đông thời gian qua tiếp tục phức tạp khi Trung Quốc không ngừng tôn tạo, hoàn thiện các cơ sở hạ tầng ở các đảo tranh chấp ở quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Đặc biệt là việc nước này bố trí các tên lửa tại các đảo này gây nên phản ứng giận dữ trong cộng đồng quốc tế cũng như khu vực. Trong đó có Indonesia, quốc gia dù không có tranh chấp trực tiếp với Trung Quốc ở Biển Đông, song cũng đã nhiều lần bị Trung Quốc uy hiếp xâm phạm vùng biển quanh quần đảo Natuna của mình. Bộ Ngoại giao Indonesia đã tổ chức cuộc họp báo quốc tế đầu tiên của năm 2017 nhằm đánh giá hoạt động đối ngoại trong năm 2016 và công bố một số trọng tâm của năm 2017. Tại cuộc họp báo, Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia bỏ qua đề cập đến Trung Quốc khi đề cập đến vấn đề Biển Đông. Tuyên bố có nêu là các bên cần tuân thủ luật pháp quốc tế, sớm đàm phán đi đến ký kết Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC. Tuy nhiên, báo cáo lại không đề cập trực tiếp cũng như không nói rõ chính sách đối ngoại cụ thể của Indonesia đối với Trung Quốc năm 2017. Đây là một điều thật thất vọng vì Trung Quốc quá quan trọng để được đưa vào chương trình đối ngoại của Indonesia một cách cụ thể, và Indonesia không thể xử lý, giải quyết vấn đề rõ ràng. Indonesia nhận thức Trung Quốc là một quốc gia quan trọng chính sách đối ngoại của mình. Trung Quốc có kinh nghiệm trong phát triển kinh tế, xã hội để từ một quốc gia nghèo nàn lạc hậu hiện trở thành một trong những nền kinh tế lớn nhất thế giới. Điều đáng lo ngại là Bắc Kinh vẫn tiếp tục thể hiện thái độ quyết đoán, coi thường luật pháp và các chuẩn mực trong các hành động của mình. Việc quốc gia này phủ nhận phán quyết của Tòa trọng tài Biển Đông là một trong những dấu hiệu cho thấy Trung Quốc giờ cảm thấy đủ mạnh để thách thức trật tự thế giới vốn đã đánh đổi biết bao xương máu để hòa bình và ổn định như hiện nay. Có một thực tế rằng thật khó để tìm thấy những sự kiện lớn trên thế giới mà thiếu sự tham gia của Trung Quốc. Bất kỳ chính sách nào để đối phó với sự trỗi dậy của Trung Quốc cũng phải đặt ra câu hỏi về tác động của nó đối với các quốc gia trong khu vực cũng như đối với Indonesia.
Indonesia cần có sự nghiên cứu, đánh giá một cách khách quan, toàn diện để không sợ làm mếch lòng bất cứ ai mà đảm bảo được các lợi ích của mình khi quan hệ làm với Trung Quốc. Cách tiếp cận nước đôi của Indonesia đối với Trung Quốc nếu không cẩn thận sẽ gây ra nguy hiểm cho nước này, thay vì có thể giúp Indonesia tránh hoặc vượt qua thách thức do Trung Quốc gây ra.